H&M bị tẩy chay vì lần mặt công nhận đường lưỡi bò là của Trung Quốc. H&M được cho là đăng tải bản đồ của Trung Quốc có hình lưỡi bò phi pháp, khiến cộng đồng Việt Nam vô cùng phẫn nộ. Và theo Suhua, cách đây khoảng vài ngày thì cư dân mạng Trung Quốc đã phát hiện ra website của thương hiệu thời trang hm.com đăng tải bản đồ nước này nhưng không có đường lưỡi bò. Và ngay lập tức thì từ khóa tìm kiếm liên quan đến việc này lập tức nhảy lên hạng 2 trên bảng xếp hạng tìm kiếm của Weibo. Và Văn phòng Thông tin Internet thành phố và Cục Quy hoạch và Tự nhiên thành phố Thượng Hải đã thông báo cho phía đại diện của H&M và muốn họ sửa lại vì bản đồ này có vấn đề. Và ít giờ sau thì phía H&M cho biết họ đã chấp nhận đề nghị của cơ quan quản lý và đồng ý đăng tải lại thông tin trên. Và trên mạng xã hội thì nhiều người dùng cho rằng H&M đã sửa đổi bản đồ Trung Quốc từ không có đường lưỡi bò sang có hiển thị đường lưỡi bò một cách phi pháp. Và hành động này của H&M nhanh chóng khiến cộng đồng mạng tại Việt Nam phẫn nộ. Và nhiều người cho rằng bản đồ Trung Quốc chứa đường lưỡi bò là bản đồ không hợp pháp và chưa được thế giới công nhận. Và việc H&M đăng tải đường lưỡi bò chính là một trong những hành vi phi pháp và không trung lập. Và làn sóng tẩy chay H&M nhanh chóng lan tỏa ra khắp các mạng xã hội tại Việt Nam. Và có thể nói rằng đường lưỡi bò, chữ U hay đứt đoạn đều là cách gọi khác nhau mà các học giả trên thế giới dùng để chỉ yêu sách của Trung Quốc đối với 80% diện tích của Biển Đông và được vẽ sát vào bờ biển các quốc gia ven Biển Đông như là Việt Nam, Indonesia, Malaysia, Brunei, Philippines. Và đường yêu sách này ban đầu có 11 đoạn và do chính quyền Trung Quốc tức là Quốc dân Đảng vẽ ra vào năm 1947. Và sau đó thì được Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tiếp tục sử dụng nhưng có sửa đổi, tức là bỏ bớt 2 đoạn trong Vịnh Bắc Bộ nên còn lại là 9 đoạn. Và đường lưỡi bò này đã bị Tòa trọng tài được thành lập theo phụ lục thứ 7 của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS bác bỏ trong phán quyết vào năm 2016. Và theo lời phát ngôn của Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng về lập trường của Việt Nam về vấn đề Biển Đông là rất rõ ràng và nhất quán. Việt Nam thì có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử khẳng định chủ quyền đối với các quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng như quyền chủ quyền tài phán đối với các vùng biển được xác nhận phù hợp với quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Thực hư vụ Trung Quốc ép buộc H&M đăng tải bản đồ có đường lưỡi bò. Theo thông tin từ phía Trung Quốc thì sau khi phát hiện ra bản đồ Trung Quốc có vấn đề trên trang web của H&M thì họ đã yêu cầu công ty Thụy Điển này phải chỉnh sửa ngay. Tuy nhiên thì có liên quan tới đường lưỡi bò hay không thì chưa ai rõ. Ngày 2 tháng 4 thì truyền thông và rất nhiều tài khoản mạng xã hội tại Trung Quốc đồng loạt lan truyền thông tin trên trang web của hãng H&M, nhà bán lẻ quần áo thời trang phụ kiện của Thụy Điển, xuất hiện một bản đồ có vấn đề và Trung Quốc đã yêu cầu chỉnh sửa. Còn tại Việt Nam thì trên mạng xã hội xuất hiện cả thông tin H&M đăng tải bản đồ có đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc. Vậy thì rốt cuộc thì câu chuyện này ra sao và bản đồ có vấn đề ở chỗ nào? Và liệu H&M đã đăng tải bản đồ có đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc hay không? Và thông tin được Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV đăng lên trang web và tài khoản mạng xã hội Weibo của họ có thông tin như sau. Gần đây thì cư dân mạng báo cáo với cơ quan quản lý rằng trên trang web của hm.com xuất hiện một bản đồ Trung Quốc có vấn đề. Thì Cục Quy hoạch và Tài nguyên Thiên nhiên Môi trường thành phố Thượng Hải ngay lập tức thông báo để họ nhanh chóng cải chính. Và sau khi nhận được thông báo này thì công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hannes Moritz Thượng Hải, công ty vận hành trang web chính thức của H&M đã sửa chữa sai lầm ngay lập tức. Và Cục Quy hoạch và Tài nguyên Thiên nhiên thành phố và Văn phòng Thông tin Internet thành phố Thượng Hải đã có cuộc nói chuyện chung với họ. Và trong cuộc trao đổi thì hai cơ quan đã nghiêm túc chỉ ra hành vi vi phạm pháp luật và quy định của H&M và ra lệnh cho họ thiết lập mạng phù hợp với luật, học tập nghiêm túc luật an ninh mạng tại Trung Quốc, luật đo vẽ bản đồ của Trung Quốc và điều lệ quản lý bản đồ, cùng với các luật và quy định khác, và xây dựng vững chắc ý thức về bản đồ quốc gia và thực hiện chính xác quy phạm sử dụng bản đồ một chút cũng không thể sai. Và hai cơ quan yêu cầu và xác định rõ ràng người phụ trách chính của doanh nghiệp phải đi đầu trong công tác chỉnh sửa, chịu trách nhiệm chính quản lý nội dung trang web. Và từ nay về sau thì cơ quan quản lý sẽ triển khai đốc thúc giám sát việc này. Và công ty H&M cho biết đã tiếp thu lời nhắc nhở của cơ quan quản lý và sẽ triển khai chỉnh sửa một cách thiết thực. Cục Quy hoạch và Tài nguyên Thiên nhiên Môi trường Thượng Hải và Văn phòng Thông tin Internet thành phố Thượng Hải nhắc nhở nhà vận hành các trang mạng, nền tảng nghiên cứu kỹ và sử dụng bản đồ biểu thị chính xác lãnh thổ quốc gia của Trung Quốc.
Và nhiều tờ báo khác của Trung Quốc cũng đang thông tin tương tự như vậy mà không giải thích rõ bản đồ Trung Quốc có vấn đề như thế nào trên trang web của H&M, là bản đồ ra sao và gặp vấn đề ở chỗ nào mà khiến cho Trung Quốc phải yêu cầu H&M chỉnh sửa. Và như vậy có thể thấy thông tin về việc yêu cầu chỉnh sửa bản đồ chỉ mới từ phía Trung Quốc đưa ra. Và theo hãng tin Reuters và tờ báo Wall Street Journal, H&M vẫn chưa bình luận gì. Và rất nhiều người vẫn không rõ là Trung Quốc yêu cầu H&M chỉnh sửa gì. Và phải chăng là thêm đường lưỡi bò, tức là đường chuyến đạn phi pháp, hay là tô đúng màu đảo Đài Loan, hay thêm các khu vực tranh chấp như phần biển biên giới với Ấn Độ, hay là quần đảo Senkaku, Điếu Ngư, và hiện không có thông tin gì về điều này. Và liệu H&M đã đăng bản đồ có đường lưỡi bò vi pháp của Trung Quốc hay không? Và tính đến 11 giờ 30 sáng ngày 3 tháng 4 năm 2021 thì trên trang web của H&M không có bản đồ chỉnh sửa cho thấy đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc như cư dân mạng đã nói. Và nhiều hình ảnh được người dân dùng mạng đăng tải chỉ là các ảnh cũ trước đây và cho thấy đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc được tuyên truyền. Và trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc cũng tương tự. Nhiều tài khoản mạng xã hội, bao gồm cả những tài khoản có dấu tích xanh, cũng lan truyền thông tin vụ bản đồ có vấn đề trên trang web của H&M. Và đi kèm là bản đồ cho thấy có chèn vào đường lưỡi bò phi pháp. Và theo hãng tin Bloomberg đánh giá các công ty nước ngoài thường xuyên gặp vấn đề rắc rối với Trung Quốc vì các vấn đề chính trị. Và ngay tuần trước thì cư dân mạng tại Trung Quốc đã kêu gọi tẩy chay H&M vì một thông báo không rõ ngày tháng trên trang web của công ty này với nội dung là họ sẽ không dùng bông đến từ Tân Cương, Trung Quốc. Một chọi 1 tỷ, cuộc chiến không cân sức giữa H&M và Trung Quốc. Với thị trường béo bở hơn 1 tỷ dân, dù là thương hiệu quốc tế đình đám, nhưng H&M cũng sẽ phải chịu xuống nước bằng việc sửa lại bản đồ theo ý muốn của chính Trung Quốc. H&M thay đổi bản đồ theo ý của Trung Quốc. Theo hãng tin AP, thì Trung Quốc hôm 2 tháng 4 vừa qua cho biết H&M đã đồng ý sửa đổi bản đồ có vấn đề sau một loạt các chỉ trích gần đây nhắm vào thương hiệu thời trang quốc tế này. Và thông báo thì không đưa ra chi tiết về những thay đổi mà phía H&M áp dụng, nhưng thương hiệu này được cho là đã phải chịu áp lực và đã phải thay đổi bản đồ về lãnh thổ và các khu vực nhạy cảm trên trang web của công ty theo ý của Trung Quốc. Và hiện tại thì H&M chưa lên tiếng chính thức về thông tin vụ việc này. Và chính quyền Trung Quốc cho biết người dùng Internet đã báo cáo với ban quản lý trang web của H&M về việc tồn tại một bản đồ có vấn đề về Trung Quốc. Và Văn phòng Quy hoạch và Tài nguyên Thiên nhiên thành phố Thượng Hải đã yêu cầu nhanh chóng phải thay đổi nó. Và các nhà quản lý của H&M đã sửa lỗi ngay lập tức. Và sau khi được triệu tập để gặp gỡ với các cơ quan quản lý, và tập đoàn này cho biết trên tài khoản mạng xã hội của mình. Và hiện tại thì trên mạng xã hội của Trung Quốc đang lan truyền thông tin bản đồ có vấn đề mà H&M được yêu cầu sửa lại là để thêm vào đường lưỡi bò phi pháp mà Trung Quốc đơn phương tuyên bố trên Biển Đông, vốn bị cộng đồng quốc tế kịch liệt phản đối. Tuy nhiên thì thông tin này chưa được các bên xác nhận. Và động thái thay đổi bản đồ của H&M được đưa ra sau khi hãng thời trang này đã rất khốn đốn trước làn sóng tẩy chay của người Trung Quốc và cũng như từ áp lực từ chính quyền quốc gia 1 tỷ dân liên quan đến vấn đề Tân Cương tranh cãi thời gian gần đây. Người dân Trung Quốc đã kịch liệt phản đối nhãn hàng H&M, Nike và các thương hiệu giày, quần áo khác vào tuần trước sau khi Mỹ và Liên minh châu Âu, Anh, Canada áp đặt các biện pháp trừng phạt về du lịch và tài chính đối với các quan chức ở Tân Cương, khu vực phía Tây Bắc ở Trung Quốc. Các kênh truyền thông của Trung Quốc đã chỉ trích các hãng thời trang nói trên vì đã bày tỏ lo ngại về các báo cáo lao động cưỡng bức ở Tân Cương như là một động thái ủng hộ lệnh trừng phạt của phương Tây. Và ngay sau đó thì H&M và rất nhiều các nhãn hàng thời trang khác đã phải thay đổi lập trường ban đầu. Vậy thì câu hỏi đặt ra là vì sao H&M đã phải chịu khuất phục? Và theo tờ Time thì không một quốc gia nào trong những năm gần đây đã làm tốt hơn Trung Quốc trong việc đánh đổi động lực tối đa hóa lợi nhuận của các tập đoàn lớn thành lợi ích địa chính trị. Và trong vài năm qua thì nhiều công ty đa quốc gia đã bị áp lực phải thay đổi cách bản đồ thể hiện biên giới của Trung Quốc với Ấn Độ và các khu vực tranh chấp ở Biển Đông. Và đơn giản thì Trung Quốc đã sử dụng quyền tiếp cận thị trường tiêu dùng khổng lồ của mình như một đòn bẩy để gây áp lực buộc các thương hiệu phải điều chỉnh quan điểm phù hợp với quốc gia này yêu cầu. Và câu chuyện mới nhất xung quanh nhãn hàng H&M, thương hiệu thời trang đình đám của Thụy Điển, công ty đa quốc gia này đã bày tỏ lo ngại về cái gọi là cưỡng bức lao động đối với nhân công ở Tân Cương
nơi sản xuất khoảng 20% lượng bông trên toàn thế giới. H&M đã ngừng mua bông ở Tân Cương, có thể coi như là một động thái phản đối bằng hành động. Và trong một tuyên bố thì H&M cho biết họ không dùng bông vải ở Tân Cương do quan ngại sâu sắc về các báo cáo từ những tổ chức xã hội dân sự và truyền thông liên quan đến cáo buộc lao động cưỡng bức và phân biệt đối xử với người dân tộc thiểu số. Thế nhưng thì H&M có vẻ như không lường trước được hậu quả khi lấn sang những vấn đề không phải lĩnh vực chuyên môn của mình. Và chính quyền Trung Quốc ngay lập tức đã lên tiếng phản đối kịch liệt tuyên bố trên. Và trong khi cư dân mạng nước này cũng đã phản ứng rất dữ dội, khơi mào cho làn sóng tẩy chay trên diện rộng. Và không dừng lại ở đó thì H&M còn bị các nền tảng thương mại điện tử hàng đầu của Trung Quốc như là Tmall, JD.com loại ra khỏi trang web. Thậm chí chủ nhà cho thuê mặt bằng còn đóng cửa các cửa hàng và một loạt các người nổi tiếng quay lưng lại với nhãn hàng này. Và những người có ảnh hưởng ở Trung Quốc được đánh giá là nắm rất nhiều quyền lực trong việc chi phối hành vi của người tiêu dùng so với ở phương Tây. Và điều này thì có nghĩa họ đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc hợp pháp hóa thương hiệu và thúc đẩy doanh số bán hàng. Và có thể nói rằng những người có ảnh hưởng và người nổi tiếng ở Trung Quốc thường nhạy cảm trong việc khẳng định các giá trị của quốc gia. Vì vậy trong những tranh cãi, họ thường chọn đứng về đất nước thay vì các hợp đồng với các công ty nước ngoài. Và một khi bị người có sức ảnh hưởng quay lưng thì nhãn hàng có thể chịu tổn hại hết sức nặng nề. Ví dụ như vào năm 2019 thì Yang Mi, nữ diễn viên Trung Quốc và là đại sứ của Versace, đã công khai cắt đứt với thương hiệu này khi ra mắt một chiếc áo phông đi ngược với chính sách một Trung Quốc của đất nước. Và ngay sau đó thì Versace đã phải công khai xin lỗi. Và đứng trước một thị trường béo bở như Trung Quốc thì chiều lòng có lẽ là hành động ngu khôn ngoan nhất. Bất kỳ ai thì cũng không phải là ngoại lệ. Và trong vòng một tuần thì có vẻ như H&M đã thấu hiểu sự đáng sợ của làn sóng tẩy chay ở thị trường tỷ dân Trung Quốc. Và trong tuyên bố hôm 31 tháng 3 thì công ty này đã phải xuống nước với tuyên bố hy vọng sẽ lấy lại được sự tin tưởng của khách hàng tại Trung Quốc. Và không còn đề cập đến vấn đề nào về bông, Tân Cương hay là lao động cưỡng bức, thì H&M chỉ nhấn mạnh muốn trở thành một người mua có trách nhiệm ở Trung Quốc và ở các nơi khác, và đang tích cực thực hiện các bước tiếp theo bằng nguồn cung ứng bông phù hợp ở phương Tây. Một số công ty khác, bao gồm Inditex, chủ sở hữu tập đoàn thời trang Zara, cũng lặng lẽ xóa các tuyên bố về lao động cưỡng bức ở Tân Cương khỏi trang web của họ.